nâng giấc mơ chở che ân cần. Đôi tay mẹ yêu thương nơi hạnh phúc chứa tràn bình yên. Mẹ ơi xuân đã về rồi, xuân có mẹ mùa xuân an vui. Dầu chiên bền nhiệt đại gia đình An Hảo, lựa chọn của mẹ vì sức khỏe cả nhà. Một năm của mẹ là 365 ngày chăm chút cho cả nhà. Tết này hãy cùng đại gia đình gửi đến mẹ lời cảm ơn trọn yêu thương. Đại gia đình cảm ơn mẹ, người phụ nữ của năm. Mẹ ơi xuân đã về rồi, xuân có mì đại gia đình An Hảo thơm dai đậm đà, cho tròn chăm sóc vẹn yêu thương. Đại gia đình cảm ơn mẹ, người phụ nữ của năm.